Con gái chuyển giới của Angelina Jolie đang hẹn hò nhưng bị ảnh hưởng vì vụ ly hôn của bố mẹ. Con gái ruột đầu lòng giữa Angelina Jolie và Brad Pitt, Cillo, hiện đang bước vào độ tuổi bắt đầu có những mối quan hệ yêu đương. Tuy nhiên, Cillo cẩn trọng vì chứng kiến những điều đã xảy ra trong cuộc hôn nhân của bố mẹ. Mới đây, có nguồn tin tiết lộ Cillo thực sự đã có những chuyển biến lớn về mặt thể chất cũng như tinh thần. Cô bé đang bước vào giai đoạn yêu đương tìm hiểu. Tuy nhiên, vì chứng kiến vụ ly hôn cay đắng của bố mẹ ruột mà con gái của Angelina Jolie tự rút kinh nghiệm cho bản thân. Nguồn tin trên cho biết cô bé đang hẹn hò nhưng sau khi nhìn thấy tin tức về chuyện bố mẹ ly hôn cay đắng ở khắp các mặt báo, cô bé muốn giữ kín cuộc sống cá nhân. Trước đó trên mạng cũng xuất hiện thông tin Cillo hứng thú với chuyện hẹn hò nhưng những người thay đổi cô bé phải được sự gật đầu đồng ý từ phía Angelina Jolie. Trên thực tế thì thời gian qua Cillo ít lộ diện trước công chúng. Cô bé đã quyết tâm cạo đầu sau thời gian nuôi tóc dài để ủng hộ cho một hoạt động vì phụ nữ. Được biết Cillo làm nhiều công việc để tự kiếm tiền, người ta cũng không còn thấy cô bé tham gia luyện tập vũ đạo như trước. Người hâm mộ hy vọng Cillo sẽ tìm thấy niềm vui trong những lĩnh vực mà cô bé đam mê. Họ cũng mong Cillo có được sự riêng tư, phát triển một cách lành mạnh nhất. Thuở bé, con gái Angelina Jolie từng thay đổi hình tượng tomboy. Cô bé thường xuất hiện trong những trang phục cá tính, diện vest chuộm màu đen khi dự thảm đỏ. Mái tóc cũng được Cillo tạo kiểu như con trai. Những tưởng Cillo sẽ đi theo phong cách nam tính nhưng cô bé lại bất ngờ thay đổi. Ở độ tuổi dậy thì, con gái nữ minh tinh đình đám Hollywood khiến fan sốc visual với dáng vẻ nữ tính. Cô bé chuộng váy để tóc dài và thường búi gọn cùng mái xuất hiện trên thảm đỏ. Theo giới truyền thông quốc tế, ít có con gái người nổi tiếng nào hấp dẫn như Cillo. Ở nhiều khía cạnh, cô có nhiều điều khiến bản thân trở nên khác biệt. Từ vẻ đẹp, sự thay đổi ngoạn mục của ngoại hình và nhất là tiềm năng lớn trong giới nghệ thuật, thời trang, giúp cô bé trở thành một trong những biểu tượng mới của showbiz trong nhiều năm tới. Sau khi hình ảnh mới nhất của Cillo Jolie được đăng tải, nhiều dân mạng nhận xét cô bé tuổi teen bắt đầu giống người mẹ nổi tiếng của mình. Khán giả thích thú với phong cách mới của con gái Angelina Jolie và cho rằng cô bé có màn dậy thì thành công và có nhan sắc quyến rũ, không kém cạnh mẹ và bà ngoại của mình. Cillo có đôi mắt to tròn, đôi môi căng mọng, cùng một vóc dáng thanh mảnh giống mẹ và bố. Cô bé ngày càng nữ tính và ra dáng thiếu nữ hơn thời điểm trước. Nhưng nguồn tin cho hay Cillo có thể đang cân nhắc thay đổi sự nghiệp người mẫu. Sau màn lột xác trên thảm đỏ của ái nữ nhà Jolie Beach vào năm ngoái, cô bé là cái tên hàng đầu được giới thời trang để mắt và bắt đầu muốn liên hệ để được cộng tác cùng với vai trò người mẫu. Các công ty quản lý model hàng đầu cũng muốn có được sự đồng ý từ Cillo, nhưng hiện tại cả cô nàng và mẹ không vội vàng mà cứ để mọi thứ diễn ra một cách tự nhiên. Trong trường hợp trở thành người mẫu chuyên nghiệp, Cillo chắc hẳn trở thành một siêu mẫu huyền thoại ở thế hệ mới của cô với nhiều kỷ lục giải thưởng lẫn giá trị thương mại. Đứng cạnh Angelina Jolie, Cillo được nhận xét như bản sao của mẹ thời trẻ. Thậm chí dù diện lại những chiếc váy cũ của Angelina, Cillo 16 tuổi cũng chẳng hề lép vế. Không chỉ thu hút ống kính khi dự thảm đỏ, Cillo Jolie còn nhiều lần chứng minh thần thái ngôi sao qua loạt ảnh dạo phố. Sải bước cùng mẹ, Cillo thường chọn trang phục năng động, song vẫn khoe được chân dài. Cô bé hiện tại đã sở hữu chiều cao ngang ngửa mẹ, tương lai sẽ còn vượt mặt. Hình ảnh mới của Cillo Jolie đang được khán giả quan tâm. Người hâm mộ thắc mắc về định hướng hình ảnh của cô bé trong tương lai. Vốn được khen ngợi nhan sắc xinh đẹp trong style nữ tính sang chảnh, liệu Cillo đang quyết định quay lại phong cách tomboy? Dù lựa chọn phong cách nào, Cillo Jolie vẫn được khen ngợi vì vẻ ngoài ấn tượng, thừa hưởng gen trội từ mẹ. Nhiều fan mong đợi Cillo sẽ nối bước bố mẹ bước chân vào giới giải trí.